Thì tôi giới thiệu về bản thân tôi thì Châu Thị Dư, sinh năm 1958 ở ngụ tại ấp Tân Thạnh, xã An Nhơn, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp. Hiện gia đình tôi thì có 5 nhân khẩu. Thì trong gia đình thì tôi là người lao động chính, còn một đứa nhỏ thì đang đi học. Xung quanh nhà thì cũng có trồng ít cây nhãn, rồi xoài, rồi dừa. Rồi nhãn thì cứ 10 ngày vậy tôi đến cửa hàng nông nghiệp tôi mua thuốc về xịt một lần. Mà về tôi cũng pha chế, khi xịt thì cũng có đeo khẩu trang để đảm bảo sức khỏe của mình. Có khi xịt thì nắng nó cũng nóng bức, rồi cũng hít hơi thuốc nó nhiều, nó cũng ảnh hưởng tới sức khỏe, cũng mệt. Rồi về nhà cũng quậy nước chanh đồ uống vô cho nó giả thuốc. Chăn nuôi thì cũng có nuôi một ít gia cầm. Gà lúc trước nuôi cũng được 40-50 con. Khi cái luồng dịch bữa hổm gió mưa đó thì gà nó chết hết, còn có 3-4 con. Cái lúc bệnh thì cũng có báo với thú y đưa thuốc về tự mình chích, nhưng mà nó không có khỏi, nó cũng chết hết. Còn lại có 3-4 con rồi người ta mới chỉ đi lên quầy thuốc tây mua thuốc paracetamol, rồi ambi, rồi thuốc ngừa thai, 3 thứ đó cộng lại cái rồi cà ra trộn với lại gạo để cho nó ăn. Rồi mấy con bệnh nó chết thì tôi vô bọc, tôi đem ra ngoài hố rác, phải tôi để xe nó lấy đem xuống hố với nó thiêu hủy. Còn một số gà nhỏ nhỏ thì tôi đem tôi chôn. Còn gà mạnh thì tôi nhốt riêng, hiện giờ tôi nhốt trong 2 cái chuồng nhỏ đó, còn có 3-4 con thôi. Cái hộ chăn nuôi xung quanh đó thì gà nó cũng bị cái luồng dịch nó bị chết. Những người ta không kỹ, người ta cũng quất xuống mương nó hôi, làm ảnh hưởng tới môi trường, sức khỏe của mọi người, ảnh hưởng đến cộng đồng, nó hôi lắm. Lúc lại mình gầy lại đàn gà thì của cô thì cô nhốt riêng trong mấy cái chuồng nhỏ trong cái bội đó, là để gầy lại số gà. Còn mấy cái chuồng mà nó chết rồi bị trống đó thì cô cũng xịt thuốc sát trùng rồi cho kỹ, để chuẩn bị mình gầy gà mình lại đó, cho nó không có bị bệnh. Thu nhập chính của mình là nghề chăn nuôi heo. Thì tôi nhớ năm 1987 đó thì tôi có nuôi heo, rồi heo nái rồi nữa. Tới 2007 á thì ông xã ổng bị mổ thận ở bệnh viện Bình Dân còn có một trái tôi mới bán heo hết, tôi mới đi theo tôi nuôi bệnh. Rồi tới cái ổng bị bú nữa, qua bệnh viện ông bú khám bệnh ra là ổng bị ung thư. Rồi mới điều trị đó, mới xạ trị, thấy ổng đỡ rồi. Thấy tới năm 2010 mới nuôi heo trở lại. Là ngay cái đợt tai xanh thì lở mồm long móng đó thì heo mình có chích ngừa, với lại cũng có ngừa bị bệnh đó, mà nó không có bị bệnh đó. Mình nuôi hoài không có giá, chợ nó không có mua, nuôi hoài mà heo nó bự mà bán không được giá nữa. Cái thôi quá bự giống như con bò vậy, cái thôi bán rẻ, rồi phải mua heo con khác thả vô nuôi lại. Cái đợt đó cái nuôi lại cái nó bị bệnh giống như nó sốt lên, cái nó nổi đỏ cái nó chết, giống như nó chưa có chết mà nó ngáp ngáp vậy đó. Cái kêu chợt lại bán rẻ. Rồi còn mấy con nhỏ nhỏ thì mình kêu người ta mua gì người ta quay người ta bán thì cũng có báo với thú y mà chích nó không có hết. Heo thì cũng có tắm rửa ngày cũng 4 cử, cũng cho nó ăn nước máy, rồi nước tắm thì cũng sạch sẽ, rồi cũng sát trùng chuồng, cũng có làm lu chứa nước sát trùng đó, cũng xịt. Heo thì nó ăn nước sạch, rồi săn sóc kỹ, rồi mới mua cái đợt heo này nuôi lại. Rồi thức ăn cho heo, mua heo con lại thì cho nó ăn cái Bitet 2 đó, tôi ngâm đại lý đó chở tới nhà mình. Rồi mình mới ngâm, mới lên kho mua cám với mua tấm về mình ngâm tấm, mình xay, tại nhà có cối đó, xay bột rồi pha lại 3 thứ đó cho heo nó ăn. Rồi phân heo thì thải xuống mương cho cá nó ăn. Cá đó thì nó lớn thì bán, rồi cũng lựa mấy con bự bự gì đó mình thả lại ao để khi có khách đồ ăn vậy đó. Phân thì xuống với cái mương đó là nó không có sạch sẽ, nó cũng hôi thối xung quanh môi trường của mình. Còn ao nuôi cá thì tại vì nước nó cũng cuối nguồn rồi thì nó không được sạch,
cá đó cũng nuôi mà bắt cầu, rồi nó lớn lên thì cũng chuyển qua hầm khác vậy đó, rồi có không có đồ ăn thì cũng bắt lên ăn. Vịt thì nuôi thì mương thì nước nó cũng không được sạch lắm, thì nó cũng xuống nó rỉa, nó bắt ốc bắt cua rồi nó ăn hàng ngày đó, rồi nó cũng bị bệnh nước, tại cái nguồn nước nó cũng không được đảm bảo hung, nó bệnh rồi nhốt nó lại, rồi cũng mua thuốc paracetamol đó về ngâm trong nước để cho nó uống, rồi ngâm mấy ngày đó cho nó nhốt nó lại, không cho nó ăn, rồi nó hết bệnh cái rồi mình thả nó ra lại bình thường. Nhà thì cũng có nuôi con chó, nhưng mà cũng cột lại chứ không có thả lan, tại vì hiện bây giờ cái bệnh sán chó nó lây qua người cũng nhiều. Thì biết rằng cái nghề chăn nuôi là chánh, nhưng mà tại vì nhiều khi kinh tế gia đình mình hay khó khăn, rồi mình biết rằng nuôi heo nó cũng lây ảnh hưởng tới sức khỏe người. Thứ nhất là từ người sang người, rồi từ động vật sang người, thì cũng biết nó lây lan đó, nhưng mà mình cũng kỹ lưỡng một phần, cũng chăm sóc đồ kỹ cũng đỡ, cho đỡ lây qua mình vậy đó. Tại vì đàn bà thì nó phải kỹ càng hơn, rồi chăm sóc heo cúi đồ cũng kỹ, thì trong ngoài cực lắm ạ. Nhà cửa con cái từ cái gì cũng sinh hoạt trong gia đình cũng đàn bà là quán xuyến nhiều nhất.